Xin chào mừng quý phụ huynh và các bạn học sinh đã đến với buổi hội thảo trực tuyến cơ hội nghề nghiệp và phân biệt sự khác nhau giữa ngành Information System, FinTech, Data Science, Business Analytics và Data Engineering được tổ chức bởi du học GSE và một trong những trường đại học danh tiếng hàng đầu của nước Úc thuộc Group of A, University of New South Wales. Đoạn clip mở đầu vừa rồi đã cho chúng ta dạo quanh khuôn viên của trường đại học New South Wales với hình thức là online, và chúng ta cũng đã có những ấn tượng ban đầu về ngôi trường này rồi đúng không ạ? Vậy thì ngay bây giờ trường New South Wales là một trong những trường có thế mạnh về nhóm ngành kinh doanh và khoa học dữ liệu, cũng như tại Úc và cũng như là trên toàn thế giới. Và như các bạn cũng đã biết, kỷ nguyên Big Data với sự ứng dụng của công nghệ vào việc vận hành các doanh nghiệp, ngành phân tích dữ liệu kinh doanh được xem là một trong những ngành hấp dẫn của thế kỷ 21. Thế nhưng đâu là sự khác biệt giữa các nhóm chuyên ngành thuộc lĩnh vực data như hệ thống thông tin này, công nghệ tài chính này, khoa học dữ liệu, phân tích dữ liệu trong kinh doanh và dữ liệu trong lĩnh vực kỹ thuật? Vậy cùng nhau hãy lắng nghe những chia sẻ của những chuyên gia, sinh viên và cựu du học sinh đã và đang theo học trong lĩnh vực Data Science để có thể hiểu hơn và định hướng cho mình một lộ trình phù hợp các bạn nhé. Trước hết, mình xin được tự giới thiệu mình là Đào Huỳnh, chuyên viên tư vấn cấp cao tại du học GSE, sẽ cùng đồng hành với các bạn và quý phụ huynh trong buổi hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Và bên cạnh đó cũng là sự xuất hiện của 4 vị khách mời vô cùng đặc biệt đến từ ngôi trường đại học danh giá hàng đầu của nước Úc, Đại học New South Wales. Xin trân trọng được giới thiệu sự hiện diện của chị Linh Nguyễn, Giám đốc tuyển sinh khu vực Mekong, Đại học New South Wales. Xin chào chị. Xin trân trọng được giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Felix Tăng, trường kinh doanh Đại học New South Wales. I would like to introduce Felix Tăng, Associate Professor, Business School, University of New South Wales. Xin trân trọng giới thiệu chị Linh Ngô, nguyên Chủ tịch Hội du học sinh Việt Nam tại trường Đại học New South Wales, Showbiz, sinh viên năm 3 chuyên ngành Marketing và Hệ thống thông tin. Xin trân trọng giới thiệu anh Hiếu Mai, cựu du học sinh tốt nghiệp kỹ sư và cử nhân khoa học máy tính, hiện là CEO và người sáng lập của Học viện Benedict Academy tại Úc và Việt Nam. Và để đảm bảo cho chất lượng âm thanh của chương trình không bị gián đoạn, chúng tôi xin phép sẽ tắt phần âm thanh của người tham dự. Vì vậy, quý phụ huynh và các em sinh viên vui lòng hãy để lại câu hỏi ở phần chat box và có kèm theo email hoặc là số điện thoại để các chuyên gia của GSE và Đại học New South Wales hỗ trợ trả lời các bạn nhé. Và bây giờ để các bạn và cũng như là quý phụ huynh dễ dàng theo dõi chương trình, mình xin tóm tắt một số nội dung chính của ngày hôm nay mà chúng ta sẽ đề cập qua. Trước tiên, phần thứ nhất, mình xin được giới thiệu đôi nét về du học GSE. Kế đến là chúng ta sẽ đi đến phần lý do tại sao lựa chọn du học cùng Đại học New South Wales. Kế tiếp là phần chính của chúng ta ngày hôm nay, đó là cơ hội nghề nghiệp và phân biệt các nhóm ngành trong lĩnh vực data. Và kế đến chúng ta sẽ giao lưu cùng khách mời và đặt câu hỏi với khách mời. Và cuối cùng đó là phần đố vui trúng thưởng với những phần quà hấp dẫn cho những ai may mắn nhất trong ngày hôm nay. Và giá trị giải thưởng chúng tôi sẽ bật mí tại phần sau của chương trình các bạn nhé. Đầu tiên tôi xin giới thiệu một số đôi nét về du học GSE và một số các dịch vụ mà GSE hiện tại đang cung cấp cho mỗi hồ sơ du học để quý phụ huynh cùng các em học sinh có thể tham khảo qua nhé. GSE là đại diện tuyển sinh chính thức của hơn 1.000 trường đại học cao đẳng, tổ chức giáo dục của Anh, Úc, Mỹ, Canada và New Zealand. GSE tự hào là đại diện của nhóm các trường đại học hàng đầu ở tại Anh Quốc như là Russell Group và Group of A của Úc, và GSE là đại diện tuyển sinh chính thức của trường đại học New South Wales tại Việt Nam. Ngoài ra, chúng tôi đã có 12 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực tư vấn du học. Chúng tôi luôn đồng hành,
hỗ trợ và hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ du học từ A đến Z cho tất cả các bạn du học sinh. Chúng tôi cũng là đơn vị tư vấn du học xuất sắc. Đây là giải thưởng được Hội đồng Anh trao qua nhiều năm liên tiếp và đồng thời chúng tôi cũng là thành viên của Hiệp hội các trường đại học và cao đẳng tại Việt Nam. Chính vì chúng tôi đại diện hơn 1.000 trường đại học và cao đẳng tại Anh, Úc, Mỹ, Canada và New Zealand nên chúng tôi có một kho học bổng trị giá lên đến 50 tỷ đồng. Ngoài ra, để các bạn có thể liên hệ hỗ trợ cũng như tư vấn chuyên sâu về quá trình du học cũng như lộ trình du học như thế nào, các bạn có thể tìm đến văn phòng của GSE qua 3 chi nhánh. Đầu tiên là chúng tôi có văn phòng tại Hà Nội, chúng tôi có một văn phòng tại Hồ Chí Minh và một văn phòng đặt tại Anh Quốc. Và ngay sau đây, không để quý phụ huynh và các bạn sinh viên chờ đợi thêm nữa, chúng ta sẽ đi vào phần chính của buổi hội thảo ngày hôm nay thông qua việc phân biệt sự khác nhau giữa các chuyên ngành thuộc lĩnh vực data, bao gồm hệ thống thông tin, information system, công nghệ tài chính, fintech, khoa học dữ liệu, data science, phân tích dữ liệu kinh doanh, business analytics và dữ liệu trong lĩnh vực kỹ thuật, data engineering. Và trước tiên, tôi xin phép được mời chị Đinh Nguyễn, Giám đốc tuyển sinh của khu vực Mekong và tiến sĩ Farid Tan đến từ trường Đại học New South Wales chia sẻ cụ thể về phần thông tin này ạ. Em trước tiên là chắc là có lẽ em xin mời chị Linh sẽ đi qua trường một chút xíu đôi nét giới thiệu về trường Đại học New South Wales cũng như là các ngành học liên quan đến lĩnh vực data mà trường Đại học New South Wales cung cấp ạ. Cảm ơn Đào. Chắc là Đào đã nhìn thấy được cái slide chị share trên màn hình rồi phải không ạ? Và nghe được. Dạ vâng, em nghe chị rất rõ và thấy được slide của chị rồi ạ. Rồi, cảm ơn Đào và công ty GSE rất là nhiều vì đã tổ chức cái chương trình ngày hôm nay với cái đề tài rất là hấp dẫn để cho các bạn sinh viên cũng như là quý phụ huynh tìm hiểu rõ hơn về trường Đại học New South Wales cũng như là có cái thông tin chi tiết hơn và mình có thể hiểu được thêm là học data thì có ở những lĩnh vực nào và những cái điểm khác nhau nó sẽ là như thế nào. Thì trước khi mà đến với cái thông tin mà chúng ta sẽ được nghe thầy Felix Tan chia sẻ sau đây thì trước hết thì là Linh xin giới thiệu là Linh là đại diện của trường Đại học New South Wales, cho nên là sẽ share với lại chia sẻ với lại mọi người những cái thông tin về trường và cái tiếp theo sẽ là cái calendar, tức là cái lịch học, những cái kỳ nhập học của trường nó như thế nào, và một cái thông tin rất là thú vị đó là về các cái học bổng dành cho sinh viên quốc tế trong cái kỳ học năm 2022 để mình có một số những cái thông tin mình chuẩn bị để sau này nếu mà mình có nộp cho cái kỳ nhập học năm nay hay là năm sau mình cũng có một cái sự chuẩn bị rất là chu đáo. Và tiếp đến nữa là mình cũng sẽ được Linh sẽ giới thiệu cho mọi người những cái yêu cầu đầu vào nó như thế nào, cũng như là những cái khóa học nào về data tại UNSW mà mình có thể là mình tham khảo trước. Và cũng không thiếu cái phần đó là giới thiệu về campus của trường cũng như những cái hỗ trợ dành cho sinh viên quốc tế. Thì trước hết nói về trường Đại học New South Wales thì thường thường chúng ta sẽ được nghe nói đến đó là cái Group of 8. Thì trường Đại học New South Wales là một trong 8 cái thành viên của cái nhóm Group of 8 ở Úc, và trường Đại học New South Wales thì đứng thứ 43 trên thế giới theo QS World University Rankings của năm 2022. Và đây cũng là cái trường đầu tiên nhất mà theo QS Ranking thì được là cái trường đầu tiên được nhận cái 5 star plus. Đó là những cái mà mọi người có thể nhìn thấy trên slide rồi. Thì Linh chỉ xin nhấn mạnh thêm một chút nữa, đó là những cái rankings này đây là những cái ranking chung, còn đi vào từng cái subject thì mọi người sẽ nhìn thấy những cái rankings của UNSW nó cũng có những cái top, ví dụ như là đứng nhất ở Úc hay là đứng đứng thứ bao nhiêu đó trên thế giới. Thì đặc biệt ngày hôm nay chúng ta nói về data, cho nên Linh cũng chia sẻ thêm đó là
trường Đại học New South Wales thì khoa Business của trường Đại học New South Wales cũng được ranking là đứng có những cái thứ hạng rất là cao ở tại Sydney, tại Úc. Đặc biệt là học về những lĩnh vực như accounting, finance thì đứng thứ 20 trên thế giới. Ngoài ra có một cái điểm nữa là khi nhắc đến data thì thường thường chúng ta sẽ nghe nói đến những lĩnh vực như là fintech này, hoặc là những cái lĩnh vực mà nó liên quan tới khởi nghiệp. Thì GNSW là một cái trường mà có cái GNSW Founders, nó là một cái bên mà hỗ trợ cho cả sinh viên lẫn cựu sinh viên của GNSW lẫn nhân viên của trường. Ai mà có idea nào mà muốn khởi nghiệp thì có thể đến GNSW Founders để được hỗ trợ. Và đó là một trong những cái điểm mà thu hút rất là nhiều những cái công ty startup á, là những cái người mà từ GNSW họ học xong và họ có cái idea, có một cái giấc mơ, biến cái giấc mơ của mình thành một cái business thì họ có thể đến với lại GNSW Founders. Và một điểm đặc biệt nữa của trường đó là 3 năm liền trường được đánh giá là Most Employable Graduates, là có số lượng sinh viên nằm trong cái top 100 Future Leader theo cái đánh giá của Australian Financial Review. Và một trong những điểm nữa mà làm cho GNSW là cái nơi mà chúng ta có thể cân nhắc đó là khi mà chúng ta học xong thì chúng ta sẽ quan tâm tới cái việc là cái nghề nghiệp của mình sẽ đi về đâu, phải không ạ? Thì một trong những cái điểm mạnh của trường đó là trường có một cái mối liên lạc rất là mạnh mẽ với lại industry trong ngành, trong các lĩnh vực. Thì khi mà mình học ở trường á, thì nó sẽ có những cái khóa mà mình có thể là tham gia vào những cái dự án này, mình có thể là đi thực tập này, và mình ngồi ở trường, mình học ở trường, nhưng mà mình sẽ có được các cái doanh nghiệp họ đến trường để họ trao đổi nè, qua những cái buổi seminar, workshop, và mình được tham dự những cái buổi như vậy thì mình có thể được nói chuyện với lại các cái doanh nghiệp này, cũng như là từ cái lúc là đang đi học thôi mà chúng ta đã có được những cái network, những cái mối quan hệ với lại doanh nghiệp ngay từ cái lúc còn ở trường. Thì đó là những cái mà chúng ta có thể là nhận được khi mà đang học ở trường GNSW. Ngoài ra nữa thì mình còn có cơ hội là mình đi exchange với hơn 300 trường ở trên thế giới. Tức là ngoài cái việc là mình học ở Úc ra, mình còn có cơ hội mình có thêm trải nghiệm 1 term, 2 term hay là cả một kỳ, cả 1 năm ở một cái trường ở nước khác. Và bây giờ thì Linh xin chia sẻ thông tin về campus của trường. Đó là campus của trường nằm ở Sydney, và chúng ta ai cũng biết Sydney là một thành phố lớn và nó là một cái sự lựa chọn, một trong những cái sự lựa chọn rất là rất là coi như là cái nơi mà các bạn sinh viên rất là thích đến học, bởi vì đó cũng được mệnh danh là một cái financial hub, rất là nhiều cơ hội cho chúng ta tại thành phố Sydney. Thì trường đại học New South Wales nằm ở Kensington, đó là cái campus chính nằm ở Kensington, thì sẽ cách trung tâm thành phố khoảng là 20 phút, và mình có thể đi bằng cái light rail, đi chỉ trong vòng 20 phút thôi, cho nên nó rất là gần gũi. Và chúng ta có thêm một cái lợi ích nữa, đó là cái campus của trường nó gần với lại 2 cái bãi biển nổi tiếng ở Sydney, cho nên là chúng ta có thêm được những cái môi trường xung quanh nó rất là thân thiện, cũng như là cái gọi là fresh air, để mà sau những cái giờ học rất căng thẳng trong trường thì mình có thể là tận hưởng những cái thời gian mà mình có thể giảm stress này, rồi mình có thể đi dạo nè, và nó rất là gần với lại sân bay, và các cái nơi mà mình muốn đi nó cũng rất là dễ dàng để di chuyển. Và kỳ nhập học của GNSW thì nó khác với lại các trường khác, đó là không, ở GNSW thì mình không có chạy 2 cái kỳ nhập học trong 1 năm, mà mình sẽ chạy là 3 kỳ, và nó khá là thuận tiện cho sinh viên. Bởi vì ví dụ như năm nay nhé, các bạn mà nào đang học ở lớp 12 và hoặc là các bạn đang học ở chương trình cử nhân mà mình muốn đi du học luôn trong năm nay, thì là các bạn có thể đi được kỳ tháng 9, và chính vì vậy chúng ta vẫn ngồi được kỳ thi tốt nghiệp này, và chúng ta ví dụ như mà học ở những cái trường quốc tế thì chúng ta vẫn có thời gian để mà chờ kết quả cuối cùng này, và kịp thời gian để chuẩn bị visa. Còn các bạn đang học cử nhân thì cũng sẽ có đủ kết quả để mà mình sẽ là nộp được kỳ tháng 9. Còn ví dụ như cái chương trình cử nhân của mình có cái bằng nó hơi chậm một chút xíu, thì bên GNSW cũng flexible, linh hoạt để cho mình bổ sung cái bằng tốt nghiệp của mình sau. Cho nên nó là kỳ tháng 9 này là cái kỳ mà các bạn có thể là
coi như là rất là thuận tiện để mà mình có thể là nhập học luôn trong năm nay mà không phải chờ đợi qua tháng 2 sang năm. Còn bạn nào mà bây giờ hiện tại chúng ta chưa có đi được trong cái năm nay thì chúng ta sẽ tìm hiểu để chúng ta đi vào cái năm sau, thì chúng ta sẽ có kỳ tháng 2 này, kỳ cuối tháng 5, thường thường là sẽ bắt đầu vào 30 tháng 5, và kỳ thứ ba đó là kỳ giữa tháng 9. Cho nên đó là các bạn nào mà có mong muốn là nộp hồ sơ sớm trong năm nay thì hãy nộp hồ sơ gấp với GSE nha. Và thêm một cái nữa mà Linh nghĩ là chúng ta ai cũng đều quan tâm, đó là về học bổng. Thì trước khi tìm hiểu về data có những cái gì thì ai cũng muốn biết là học bổng ở UNSW nó sẽ có những cái chương trình như thế nào để mình có sự chuẩn bị nó rất là chu đáo. Thì học bổng của trường thì sẽ có những cái loại học bổng nó sẽ rất là cạnh tranh, ví dụ như là học bổng của khoa kinh doanh này, có giá trị là 5.000 một năm, hay là học bổng mà có giá trị cao hơn là 20.000 một năm hoặc là 100%. Nhưng đây là những cái học bổng rất là cạnh tranh và mình sẽ cần phải nộp một cái hồ sơ học bổng. Thì ngoài ra bên cạnh đó thì những bạn nào mà đang nộp cho cái kỳ nhập học tháng 9 này thì chúng ta đừng quên đó là cái học bổng International Student Award là sinh viên Việt Nam chúng ta có thể là nộp được. Và cái cách nộp hồ sơ thì không phải là nộp một cái application học bổng online, mà chúng ta sẽ thứ nhất là đảm bảo là chúng ta đạt hết tất cả các điều kiện vào cho cái chương trình mà mình quan tâm ở bậc diploma hay là cử nhân hay là thạc sĩ. Và cái điểm thứ hai nữa là các bạn đừng quên viết một cái statement 500 chữ nha. Tại vì là chúng ta sử dụng chỉ có cần 2 điều này thôi. Thứ nhất là không còn điều kiện nào hết, và cái thứ hai là chúng ta cần một cái personal statement với 500 chữ. Thì chúng ta sẽ nộp được cái học bổng 15% này, và cái 15% này là học bổng cho từng năm của cái chương trình học của mình nữa. Cho nên là các bạn nào mà đang nộp cho chương trình của mình vào kỳ tháng 9 này thì đừng bỏ lỡ cái cơ hội học bổng này nha. Còn ngoài ra những cái loại học bổng mà nó có cái giá trị cao hơn và nó hơi gọi là hơi challenging á, thì là chúng ta sẽ cần chuẩn bị những cái document để mà thể hiện được cái academic merit của mình này, các cái thành tích của mình này, và thể hiện được cái kỹ năng lãnh đạo và cũng như những cái hoạt động ở bên ngoài lớp học của mình, extracurricular activities của mình có cái gì. Và đương nhiên là trong cái quá trình mình điền thông tin, mình làm cái online scholarship application á, thì mình sẽ cần phải trả lời các cái câu hỏi. Nhưng ở đây là dành cho những cái loại mà Linh có chia sẻ với các bạn, đó là những loại mà mình cần phải nộp application cho scholarship riêng ha. Còn đối với lại cái loại International Student Award là 15% mỗi năm dành cho sinh viên Việt Nam mình ý, thì chúng ta chỉ cần là personal statement 500 chữ nha các bạn, đừng viết nhiều hơn. Và cái thứ hai nữa là chúng ta cần đạt hết các cái điều kiện của chương trình học của mình. Vậy thì các điều kiện đó là gì? Thứ nhất là những bạn nào mà đang học ở các trường quốc tế, mình có thể sử dụng điểm IB này, điểm A-levels này, chúng ta cũng có thể sử dụng điểm SAT. Và đối với những bạn nào học IB hoặc A-level thì chúng ta có thể sử dụng các cái điểm của mình để mà đạt được cái yêu cầu đầu vào mà không cần phải đi thi cái kỳ thi tiếng Anh. Tức là mình được miễn cái phần tiếng Anh, yêu cầu tiếng Anh ha. Còn nếu như chúng ta không có được những điều này thì chúng ta sẽ vẫn đi thi IELTS hay là TOEFL, IBT hay là PTE ha. Rồi SAT là một trong những cái yêu cầu mà chúng ta không phải là bắt buộc, mà đó là optional. Tức là nếu như mà mình không được cái điểm IB kia, hay là mình không được điểm A-level, mình cũng không học hai chương trình đó, mình có thể đi thi SAT. Bất kỳ bạn nào cũng có thể sử dụng được bằng điểm SAT. Và SAT là một trong các điều kiện mà mình có thể là mình chọn nó để mình đạt được cái yêu cầu đầu vào để mình đi vào học trường UNSW, chứ SAT không phải là bắt buộc. Và đối với lại các bạn nào mà mình đang học ở các trường chuyên ở Việt Nam này, hoặc là các bạn học ở trong cái trường mà nằm ở trong cái danh sách 12 trường không phải là trường chuyên, nhưng mà chúng ta vẫn có thể được sử dụng cái phương pháp mà tức là mình có thể sử dụng cái điểm lớp 12 của mình từ 8.5 trở lên để nộp cho một chương trình cử nhân ở UNSW. Và các bạn chỉ cần là cố gắng, thứ nhất là điểm GPA lớp 12 của mình đạt yêu cầu này, cái thứ hai là đủ điều kiện tiếng Anh, và cái thứ ba là mình có cái thư của hiệu trưởng confirm là mình hoàn tất chương trình cấp 3, hoặc là mình có thể là đi thi tốt nghiệp xong rồi mình có kết quả tạm thời thì mình nộp vào. Cho nên là nếu như
những bạn nào mà có thể có thư của hiệu trưởng confirm là mình đã hoàn tất chương trình cấp 3 từ bây giờ thì các bạn cũng có thể đã lấy được một cái full offer ngay từ bây giờ rồi. Và sau đó các bạn chỉ cần nhớ là đừng có thi rớt tốt nghiệp là được. Và đây là danh sách 12 trường mà các bạn không phải là trường chuyên nhưng mà chúng ta vẫn áp dụng được cái phương pháp này. Còn những bạn nào không phải học từ trường chuyên ở Việt Nam, cũng không phải là học từ 12 trường này nhưng chúng ta có mong muốn đi thẳng thì chúng ta sẽ sử dụng điểm SAT và vẫn được chấp nhận để nộp hồ sơ. Còn trong trường hợp chúng ta không sử dụng những phương pháp xét tuyển này thì chúng ta vẫn có option là có thể là đi được diploma. Và có những các cái qualification khác nữa mà các cái bạn nào mà học ở các chương trình quốc tế thì cũng có thể sử dụng được, thì chúng ta có thể liên hệ với lại công ty GSE để được hỗ trợ tư vấn thêm về cái yêu cầu đầu vào cho chương trình cử nhân nha. Còn đối với master thì các bạn sẽ cố gắng là thứ nhất là mình có thể check với lại công ty GSE xem là trường đại học của mình là nằm ở trong cái danh sách nào để mà biết là cái bằng đó của mình nó có tương thích là cái bằng cử nhân ở Úc hay không. Thì nếu như mà đó là cái bằng của mình nó tương thích với là cái bằng cử nhân của Úc thì mình có thể nộp thẳng chương trình master và cố gắng điểm GPA của chương trình cử nhân của mình là từ 65% trở lên. Còn nếu như mà lỡ như điểm của mình hơi thấp một chút hoặc là có thể trường của mình nó không được nằm trong danh sách để cái bằng cử nhân được tương đương với lại bằng cử nhân của Úc thì chúng ta có thể qua các cái chương trình pathway. Rồi chúng ta sẽ nói tới những cái chương trình nào mà mình có thể học data ở UNSW nha. Thì trước hết là các bạn nào học cử nhân á, thì có thể là học chương trình Bachelor of Commerce này, chương trình 3 năm và chương trình Bachelor of Commerce International thì chúng ta có thể chọn các cái chuyên ngành ở đây. Thì những cái chuyên ngành mà chúng ta sẽ thấy data trong lĩnh vực kinh doanh nó sẽ bao gồm là Business Analytics này và Financial Technology này và Information System. Nhưng ở đây Information System nó sẽ là một chuyên ngành trong số các cái chuyên ngành ở cái danh sách của chương trình Bachelor of Commerce. Và nếu như bạn nào mà có mong muốn mà học cái Bachelor of Economics, chúng ta sẽ học một chương trình riêng 3 năm và có chương trình Bachelor of Information System là 3 năm. Chương trình này đặc biệt đó là được Hội Máy tính Úc công nhận là sau khi mà mình tốt nghiệp xong á, thì cái bằng này của mình sẽ được cái hội Australian Society Computer Society công nhận mình. Và kế tiếp nữa là các bạn đối với bậc Master thì mình có thể Master of Commerce, Master of Commerce Extension, Master Finance với lại Financial Analysis để mà mình có thể chọn học cái chương trình 1 năm rưỡi hay là 2 năm với các cái chuyên ngành cũng về data trong lĩnh vực kinh doanh, đó là Business Analytics hay là học Financial Technology. Và đối với là những bạn nào mà có cái mong muốn mình học về FinTech thì mình có thể là học qua chương trình Master of Financial Analysis hay là Master of Finance với cái thời lượng là 1 năm. Còn những bạn nào mà có mong muốn học data nhưng mà về lĩnh vực engineering thì mình có thể học engineering ở trong cái chương trình đó là Bachelor of Computer Science đối với bậc cử nhân. Thì những cái lĩnh vực mà mình có thể chọn thì mình có thể học database system này. Ngoài ra những bạn nào mà muốn học engineering thì lúc đó sẽ là cái bằng cử nhân của mình nó sẽ là được hội mà kỹ sư Úc công nhận. Còn bạn nào mà hồi nãy mà Linh có nói là Bachelor of Computer Science á, thì mình cũng để ý ở đây là cái bằng này sau khi mình học xong mình cũng được accredited vô cái Australian Computer Society. Thì các bạn có thấy là hồi nãy Bachelor of Information System cũng được cái hội này công nhận và cái lúc đó là mình thấy là nó nằm ở trong khoa business phải không ạ? Thì ở đây thì đối với khoa engineering cái chương trình Bachelor of Computer Science cũng được cái hội Australian Computer Society này công nhận. Và đối với Computer Science thì các bạn sẽ học với lại khoa engineering. Đó là những cái thông tin mà Linh share trước để lát nữa các bạn sẽ tìm hiểu kỹ hơn là về việc học data ở trong lĩnh vực kinh doanh là như thế nào, nó khác gì với lại cái việc mình học data trong engineering. Với những bạn nào mà học master thì mình sẽ học master of information Master of Information Technology. Thì cái bằng này cũng được cái hội Australian Computer Society công nhận và nó là cái level cao hơn ở bậc Master. Và các bạn nhìn thấy là những cái major, cái chuyên ngành của mình học á, cũng có Data Science and Engineering hoặc là Database System, hoặc là nếu như bạn nào có mong muốn học những cái chuyên ngành khác mình có thể xem thêm các thông tin của cái Master Information Technology. Còn ngoài ra nữa thì trong khoa Science sẽ có chương trình là Bachelor of
Data Science and Decision, và cái bậc level cao hơn đó là Master of Data Science and Decision. Đó là những cái khóa mà chúng ta sẽ tìm được sẽ tìm được rất là dễ dàng cái thông tin ở trên website, cũng như là có thể tìm hiểu với lại công ty GSE. Và khi mà bạn học ở UNSW thì bạn cũng được tham gia vô những cái project, và bạn sẽ có connection với lại industry partner. Đây là một trong số những cái bên đối tác của UNSW. Campus của UNSW thì rất là thân thiện và đầy đủ những cái hỗ trợ dành cho sinh viên quốc tế. Các bạn cần các cái hỗ trợ về kỹ thuật, học thuật, hay là đôi khi là mình học cái lĩnh vực data có thể có một số cái mình không hiểu bài, thì mình có thể tìm đến Learning Center để mình được hỗ trợ. Rồi ngoài ra thì có những cái bên bộ phận về hướng nghiệp cũng sẽ hỗ trợ thêm cho mình. Ở campus của trường thì có đầy đủ facility để cho mình có thể sống ở trong campus, sống ở ký túc xá của trường, và vẫn có đầy đủ những cái nơi để mà mình đến, như là phòng gym hay là 40 cái nhà hàng cà phê ở trong trường. Rồi mình cũng có siêu thị nè, rồi có bookstore. Nói chung là đầy đủ hết những cái điều kiện cho các bạn nào mà có mong muốn ở ký túc xá ở trường. Hoặc ví dụ như đôi khi là mình ở trong trường cả ngày để mình lên thư viện mình học, thì mình vẫn có thể là mình dễ dàng mua những món đồ mà mình cần ngay từ ở trong campus của trường. Còn bạn nào mà mong muốn ở ký túc xá của trường á, thì trường có hai loại, là một là cái dạng colleges, hai là dạng apartment. Thì mình có thể tìm hiểu thông tin thêm với công ty GSE, và một số những cái links mà mình có thể tìm hiểu thông tin thêm về trường, cũng như là về những cái chuyên ngành vừa rồi mà Linh mới vừa đề cập á, thì mình có thể tìm hiểu thêm ở qua các cái trang social media như Facebook hay là YouTube, hoặc là những cái links vào đến cái khoa mà mình mong muốn học. Đó là cái phần chia sẻ của Linh, và sau đây thì Linh sẽ giới thiệu tiến sĩ Felix Tan sẽ là cái người mà chia sẻ với lại các bạn cái sự khác biệt và những cái cơ hội nghề nghiệp về lĩnh vực data ở tại trường UNSW, và cái cơ hội nghề nghiệp của bạn nó sẽ như thế nào khi mà bạn sau khi học xong ở UNSW và bạn đi làm. Hello Felix. Now I finished my part, so I just introduced you to everyone today, that you are going to share about the differences of data in business, in science, engineering, and then career opportunities. So I'll leave it to you now. Sure. Thank you very much, Linh, for the kind introduction, and thank you very much, everyone. Cảm ơn, xin chào to everyone. Thank you, GSE, for the opportunity to share what I have to say around not just the UNSW Business School, but also my view of work, and also the information systems as a discipline, also as a school, and what is our take on data analytics, what's our take on business analytics, and how are some of these differences, subtle differences between how we look at data with engineering and with science, as Lynn mentioned, and how that influences the careers that most of our graduates take. So thank you very much again for the opportunity to speak with everyone. I hope you get something out of this small little mini sharing session. And Lynn, thank you very much again for controlling the slides. So good evening, everyone, and thanks for taking time. My name is Felix Tan. I'm an Associate Professor of Information Systems at UNSW Business School. And I'm a founder of a translational multidisciplinary technology research lab called UNSW UNOVA. So today my talk is really divided into two parts. One is really introduction of myself and my school, and then after that we'll talk a little bit about why analytics is so crucial today, and why data related career is so crucial today as a result. And then the second part is really around what sort of careers are you looking at, and how do UNSW students achieve those careers if they come on to us. So next slide, please, Lynn. Thank you. So while Lynn has already introduced to everyone UNSW in general, obviously we have a very strong reputation globally
in terms of our rankings, but also the fact that the engineering, the business, and the science faculties have very strong positioning within Australia and the region. So we're number one in the region in a lot of areas. When I say a lot of areas, these are disciplines within these three big faculties themselves. So my field of information systems is one of the 7 schools in the business school, and we deal primarily with data conversion to usable information by business. So let me just try to repeat that. So if any one of you is not familiar with what information systems are, so information systems are any technology systems that does the conversion of data into usable information that the businesses can use for decision making and community can use for decision making as well. So we are very proud that based on publications by researchers, we are the number 1 ranked information systems school in Australia. We are ranked 3rd in Asia, and we are ranked 10th overall in the world. So we have a group of very strong information systems academics whose work is, again, as I explained, around the conversion or understanding of the conversion of raw data into usable information by businesses. Next slide, please, Lynn. Thank you. So as Lynn also mentioned, UNSW is becoming a very, very entrepreneurial campus, such that we work very, very closely with industry, with government and community to provide our students the means to think of the next generation technology platforms, business ideas, business models, right? This requires a culture of innovation and entrepreneurship. This requires the setting up of student startups on campus, and we're very glad that obviously Founders Program is one of the several programs in the school that really push this initiative towards community, towards entrepreneurship, towards a partnership with industry. So this is the change that UNSW is taking on, and we as a school are obviously driving that change as well. Next slide, please, Lynn. Thank you. So a little bit about myself and background and why am I qualified to talk about data-related careers for our students, right? So as I said, I'm in the field of information systems. So for the last 15 years, my research and my work with companies and the government has been on understanding how data is being used by companies to develop technology platforms for change and societal engagement, right, and community development. So I'm lucky enough to have the opportunity to have a career that I have, to be able to publish quite a number of articles that talk about how businesses use data, how organizations leverage on data to improve their community and their ecosystems, right? So I've also served on a number of global academic boards to grow the knowledge in this space, so that, you know, obviously our students have understanding of this space and have a career that they have. As I said, I work a lot with computer science. I work a lot with science faculty, because we have a lot of overlaps in the work that we do around data, right? So as I say, analytics is the application of technology as well as algorithmic, statistical, and analytical tools on data in order to achieve the best possible outcomes, right? So therefore, we work very, very closely with science and also with computer science for that. Next slide, please. Yeah, so we plan to do that through engagement with Asia. So part of what UNSW is really about is it's two-way engagement with Asia. So through our partners in industry and through our partners across other universities and researchers in those universities, we work very closely with other governments and also businesses across Asia to better understand how technology is changing the region, and more importantly, to make sure that our graduates have relevant jobs to go back to when they do
graduate from UNSW. So a lot of it of why we do what we do in terms of two-way engagement and research and capability uplift of the countries around us is to ensure the capability uplift and also the employability of our graduates so that they can go back, if they choose to go back from Australia to their own home countries, that they can find a job easily. And that's what the next set of initiatives that I am leading into Southeast Asia is going to do. Now I'm going to share with you more around why we think that data-related careers is the trend, at least for the next 5 to 10 years. We have all experienced it. We have all seen the digital growth in Vietnam. We've all experienced the rapid adoption of mobile and platforms. But what does it mean to have a data-related career? And what can you do right now in your course at UNSW in order for you to have a good career? So I'm going to talk a little bit about that. So let me introduce the why first. Lynn, next slide, please. And to introduce the why, I introduce a course that I run at the MBA as well as the executive level. So I go out to industry and I train industry practitioners on the importance of big data, or the importance of data, not necessarily big data, but data. Given, again, partly because I have been an information systems researcher and SAP Academic Alliance professor for 15 years, we see every day how business decisions are influenced increasingly by data. And part of this program is to help our students understand, help our practitioners understand that data is foundation to any successful business strategy and successful business model. Having data improves your competitive advantage. Having data improves your operational agility and operation management, right? So those things are why data is very important. Next slide, please. But more broadly, we're starting to see the world has also started to see the importance of having data. And this is partly because of the widespread adoption of smart devices. So you see in the top right-hand corner, you see these photos. I'm sure most of you have at least one mobile device that is collecting data from you and throwing data to a software vendor or an application developer or an application, and then they feed a product or a service back to you. You get your product, you get your service, you get your ebook, you get your information, so on and so forth. So all of these technology mediums and the widespread adoption of the technology medium is driving part of why data is so important. The other thing in the bottom left-hand corner is you have these applications that are sitting on these devices that you and I interact with, either for communication or for entertainment. So a lot of us are using more and more, or rather enjoying content more and more from YouTube, from the Facebook, from the TikToks, from the even the e-commerce websites. They're doing a lot of integration with these sharing platforms. So all of that really pushes the boundaries in terms of the consumption of content and who can consume the content. So in the past, the consumption of data may only be for the people that can afford it. But now, most of these devices and platforms and the applications are widely available. SIM cards are widely available. Internet is more prevalent. So therefore, we are contributing and we are analyzing data more and more. Companies are analyzing data more and more, so to know their customers more, okay, so that they can develop more customized, more targeted products for you, right? So the bottom right-hand corner is the increase of information or data movements. So, for example, there are widespread political and non-political movements that's increasingly shaped by social media, right? So you've heard about the umbrella movement. You've heard about the ice bucket challenge. You've heard about the use of ride-sharing applications and how ride-sharing applications go and hire a lot of drivers and riders and so on and so forth. So all of these are what we call data-driven movements, and that can show you the real power of data. Now, with more data, you will see more data growth. So meaning that more and more companies need expertise or experts in data analysis in order to help them make better business decisions. But however,
the data comes in two forms. There's structured and there's unstructured data. So structured data are words, are numbers that you and I are familiar with. Unstructured data are things like video. Unstructured data are things like voice messages, right? Increasingly, you can leave voice messages on WhatsApp, on some of these other apps. Now, you can be sure that technology platforms are also looking at this data in order to inform their recommender systems to tell you what you should buy or what you should do next. So there's a lot of emphasis on having data analysts who are good and not only at looking at structured data, but also unstructured data. And that has led to a huge rise in the amount of data that's being generated every single day on the planet. I think there was a crazy figure that one mobile user generates more data than when the moon landing generated data all those years ago by to the US astronauts. So that's amazing. Next slide, please. So this is just a add-on to when I say that there's a critical demand for data analysts, right? Generally today, data analysts will need to know a little bit about analytics. So analytics is the use generally of data through statistical and quantitative analysis, predictive and explanatory model to drive decisions. However, what is the difference between data analytics and business analytics then? Data analytics is concerned with using these methods to find patterns. Now, the patterns can drive decisions and actions, of course. However, if we say it's business analytics, then these decisions and actions must be related to a business problem or a business objective. So the difference between business and data analytics is that business is analytics performed based on business decisions and business problems and business outcomes. Data analytics is based on the creating insights and looking at emergent patterns from the data. So therefore, those are subtle differences between the two. Now, this diagram just explains to you what are some of these sources that are just explained just now of the data going into an information system, which will then obviously do the analytics or either automatic or as driven by the user through an application, and then it generates some value for the business or for society or for the organization that wants that data. Next slide, please. And you can see what I've just explained embedded into the systems that you and I use today. So in my career, I've done a lot of different case studies of technology companies that are developing these sort of applications. So I've done work with a company called Alibaba, I've done work with Tencent, done work with JD.com, done work with Gojek. So we built these different case studies of these companies that are using data of their information, of their consumers as well as their suppliers. For example, in Gojek, suppliers means the drivers and the Gojek drivers or the Grab drivers. And then with that information, they are able to inform the consumer of where the driver is, if a route is picked, and how much are you paying, information about the driver, so on and so forth. Now, if you have that ride-sharing idea in your mind, and I'm sure all of you, a lot of you are very into taking ride-sharing these days, the application of data can also be replicated in many other fields, right? Say in healthcare, say in government and education, say in media, say in utilities, say in fraud detection or cybersecurity. All of these different industries right now are heavily dependent on statistical and explanatory techniques and models that the user must know, as well as the systems are programmed to do, in order to best deliver the more efficient product and service or effective product and service to its consumers. So hopefully through these examples, you can see how important data-related careers are today. So the next part is, I'm going to talk quickly about how do you get this
how do you get the knowledge that you need in order to pursue a data-related career? And then I'll explain what are, again, some of the subtle differences between the actual careers that you can have after you've learned, obviously, a little bit more about analytics, data science, information systems, so on and so forth. All right, next slide, please. So as Lynn mentioned just now, UNSW students have the opportunity to engage with a lot of business partners, and our programs through our majors have a lot of work integrated learning that is involved with that. And it's the same with all the other schools that the business school have. Next slide, please. But specifically through the Bachelor of Commerce, you will learn a lot about not just the core business concepts at the beginning, but in the second and third year, you have the opportunity to select majors that are relevant to what you want a career to be. Now, as an information systems professor, this evening, I'm only talking about the specializations or the areas that, or the majors that I think as an information systems professor, it's going to be very big in Vietnam and very big in the region. Next slide, please. So the ones I'm talking about is, as Lynn also probably alluded to, business analytics, financial technology, information systems, innovation strategy, and entrepreneurship. While I've explained information systems, I've explained business analytics, I've explained a little bit around innovation, business strategy, and entrepreneurship that UNSW wants to go. Financial technology is something that's increasingly very, very popular, right? Obviously driven by the growth of cryptocurrency, driven by the growth of online digital banking, driven by the growth in peer-to-peer payment transfer methods, so on and so forth. So what this major really talks about is this change in financial business ecosystems or business financial ecosystems, right? That banks, institutionalized banks, as well as non-institutionalized players like fintech companies are delivering next generation products that give the consumers more power to transact across borders, more power to transact across people. So financial technology is really diving into a little bit of that. Next slide, please. So in information systems, as I said, we go a little bit more in depth into how data is being converted to user information. So we do a lot of design work, we do a lot of project management work, we do also a lot about use cases of those technology, right? And many people combine this with some other bachelor programs as well, so that they can learn a little bit more about business. So the opportunity for you to do that, next slide, please. Some students will combine that with commerce. Some students will combine commerce with computer science. If they want to go deep dive into the necessary skill set, the technical capabilities that they require in order to pursue a more technical career. Okay, so I'm going to talk specifically about careers now. So next one, please. Next slide, please. So these are all what I believe are the next gen data related careers that will become more and more popular in the next few years, simply because of the digital growth that Vietnam and the region is experiencing at the moment, right? Australia as well. A lot of the companies that we work with, that are our clients, suggest that IT and data related workers are quite scarce at the moment. But in saying that, you know, we're obviously graduating more and more, and it will start to become a very competitive market. So it's always good to try to get in early. So right now, clients are in dire need of students that have core data skills and core algorithmic and data science skills, if at all possible. But there are subtle differences, right? So from a business perspective, most of our students get, on top of understanding data through information systems, they get to know a little bit about the business. So what does it mean to run a business? So core things like, in a business, you generally have finance, you generally have sales and distribution, you generally have operations, you generally have management, right? So most of our students end up as business consultants and business managers. However, if they tend to pursue a little bit more data skills, then they'll go on to become data analysts, business intelligence consultants, data scientists, data managers, so on and so forth. And these roles have a little bit to do with
engineering through computer science and have a little bit to do with science and mathematics. So traditionally, when you study science in UNSW, you study math, you study physics, you study statistics, you study AI and machine learning. So you do a lot of statistics stuff, algorithm building, or pure science, right? Now, statistics and machine learning obviously is a little bit more applied science. So when you apply that to business, your career tends to have a little bit more. You can be statistical consultants, you can be programmers, you can be application programmers, you can be data scientists, you can be data managers, right? So a little bit more from the applied science perspective. Now, engineering. Computer science and engineering, as some of you know, are focused on software, right? So the hardcore technical skills. So the sort of end product, or rather of the student, or the kind of careers that they go for, will be application programmer, will be software engineers, will be full stack engineers, will be front end or back end engineers, DBAs, things like that. Right? So these are hardcore engineering. But if they know a little bit more about business and a little bit more about algorithms, then their career path starts to broaden a little bit. So they can go on to the business analyst side, they can go on to the data science side, you can go on to the being a statistical consultant or application programmer side, right? So hopefully with this simple Venn diagram, I show you the subtle differences between how business looks at data-related careers, how science look at data-related careers, and how engineering look at data-related careers. But there is still some overlaps. And the overlaps is generally our understanding of business from a science perspective, or business from a software perspective, or software from a business perspective, or software from a science perspective. Okay, next slide, please. So my final slide is really about again, just adding on to what Lynn mentioned about the opportunities that our students generally have when they're enrolled on campus. So when they're enrolled on campus, firstly, they get obviously a lot of digital support, right? They get how many gig of space in OneDrive, and they learn tools such as Teams, Zoom, and all of those tech tools that are popular, widespread today that you need for global cooperation, right? Not just that, throughout their course, they get to do, or rather they have the opportunity to apply for internships with companies, either paid or unpaid, in order to apply some of the skills that they learn from their courses, right? Throughout our courses, they are mentored by real-world academics. When I say real-world academics, that means most of our academics generally work with real companies, or have industry experience, or they have done a lot of research in their field of work. So you'll be mentored by experts. There are more than 300 student clubs. Some of those student clubs are more professional in nature. So Lynn mentioned about ACS, so we have a number of computer societies on campus, a number of analytics society on campus, blockchain societies, cloud societies, and things like that. So they frequently organize networking sessions with the different partners in the industry in order to make sure that our students have that opportunity to network with real world, to sort of share their experience, and maybe through that they can find their first employment or part-time employment that they can again then use to accelerate their career. Finally, we have a number of global practicums. I think one of them also is with Vietnam, so where we have student exchange and immersion programs, such that with local companies, with companies from their country of origin, for example, that they can then apply some of the skills they learn at UNSW and also take in some of the cultural learnings of the country. So therefore, by doing that, our students will obviously have more employability, not just by virtue of the industry, but by virtue of the countries and borders and things like that. So with that, that concludes my side of the talk. It's great. I think it's perfect timing. It's 3 minutes to the hour. So that's really all I have at the moment. And hopefully you have learned a little bit about data. You have learned a little bit about information systems. You have learned a little bit about the differences in data-related careers that our students can embark on once they finish. So with that, I wish you all a good evening. And if you have any questions, obviously, please pose it to our GSE staff or to our UNSW staff on the call. Thank you very much. Back to you, Lynn. Yeah.
Thank you, Dr. Felix and Ms. Lin, for your presentation. I will back for you. I will back for a question to you later. Hy vọng là với những thông tin vừa rồi đã mang đến cho các bạn học sinh cũng như là quý phụ huynh có cái nhìn rõ hơn về nhóm ngành Data so hot. Vậy thì nếu như phụ huynh hay là các bạn học sinh có câu hỏi nào mà cần giải đáp thêm thì vui lòng để lại câu hỏi tại phần chatbot. Team GSE và khách mời sẽ giải đáp tại phần Q&A của chương trình nhé. Và ngay sau đây, không để các bạn phải chờ đợi lâu nữa, chúng ta sẽ cùng giao lưu và đặt câu hỏi với dàn khách mời siêu hot này. Và bây giờ để xem chúng tôi đã nhận được rất nhiều câu hỏi từ các bạn học sinh này, rồi quý phụ huynh đăng ký tham gia chương trình. Chúng ta sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên cho tiến sĩ Felix. Hi, Dr. Felix. Hi again. Yeah, one more time, thank you for joining our seminar today. Your information really is useful and help our audience answer a lot of information from the beginning. However, we still have some questions sent to you from our students. I hope you can support us answer these questions. Yeah. I'll try. Yeah. The first question is that I have some information about data and understand that students should have a sample data shortage. So where students can find the access to this shortage while studying at the university, and is there any copyright infringement and should students pay any fee for it? Yep. Thank you very much for the question. So let me address the first part of the question. So when students enroll into UNSW, they have access to Microsoft OneDrive that will allow them to store the data that they require for the completion of their course. So we have so by that, what that means is, so we have cloud space storage for our enrolled students that they can use, obviously, either to share data, share information, share files, share videos, so on and so forth, on a shared network. Right. Now, students, when they are enrolled at UNSW, they also have access to some of the online resources from the library. That's where they can get information on their courses, on the course materials, or also on supplementary readings that they require for the successful completion of their course. Now, is there any copyright and should students pay any fees for it? Now, all projects that you do in UNSW, the IP sits within the program, the course, yourself included, right? So the background IP sits with obviously the course, because you're generating the IP in the course. So for that reason, obviously students don't have to pay for it. But if you were to say you do a project that involves an external partner at UNSW, the IP usually sits with the partner, with the research partner, for example. So therefore, then whatever arrangements that you have that together with them, that's something else. Now, if a student starts a startup, right, in the university, now that's obviously another story if you go commercial. Now, that question will have to be posed to the UNSW Knowledge Exchange people that will be focused on commercialization. Mm-hmm. Thank you for your answer. And the next question is, the COVID-19 pandemic has caused many changes in our lives and effect on the country around the world. Could you please share your opinion about application data in business management and healthcare? Yep. Healthcare professionals, I think a lot of us have experienced the fact that healthcare professionals and governments must work very closely together to develop technology solutions that allow them to collect proper, accurate citizen data. So by virtue of that, right, why is this important? Obviously, they need to deliver healthcare and deliver vaccines and deliver inoculations to the people. So by virtue of that, you can see how healthcare, for example,
the application of data is absolutely crucial when we're talking about managing widespread crisis in a real-time environment, right? That's crucial because every life saved is important. Another example, obviously, is the use of the tracing app. Now, I know in Vietnam, you also download a tracing app, right? So the application, when you go to any center, when you go to a center, you need to scan something, and then after that, you can enter, for example, right? In Singapore, there is as well. In Indonesia, there is as well. So there's a lot of these so-called tracing applications, and these tracing applications obviously collect data, not just for the health practitioners, but also for the government to track, again, maybe where are the hotspots, where are the things that you need to focus on in terms of recovery, right? So all of these are examples of why I strongly believe that data for managing widespread crises like COVID-19 pandemic is crucial. Okay, thank you. And the next question is, what's your opinion? Is it necessary to get a higher degree like Master or PhD in data to work in data in Australia, or only studying bachelor degree is enough? Yeah, it really depends. Thanks for the question. It really depends on the role and the job that you're applying for. If you are relatively young and you just graduated with a bachelor's degree without work experience, right, you'll be looking at, say, operational things for you to get some onboard learning and training. So you won't be managing people, okay? So therefore, in that sense, right, a master's or a doctorate degree, which focuses on building independence in the worker, may not be necessary. Okay, so therefore, when you graduate from a bachelor, you are learning the world. You're learning what the world does. You're learning about how data is being used, for example. Once you get 3 or 4 years experience, right, you may pursue an advanced degree like a master's of analytics or like a PhD in order to capitalize, I guess, on the fact that you already have some experience and you're maybe wanting to manage a team, for example, or you want to do an independent piece of research. And the key word here is independence. So you do advanced degree because you are wanting to be an independent learner and leader and manage teams. So you would generally go for that kind of level. Okay. Thank you. Okay. So, in your point of view, what are the fundamental factors that help a business analyst succeed in their work? Yeah. So business analysts are vital, obviously, to understand what the business is doing now, right? Where the business needs to be, right? Or rather, what the customer is thinking, right? So you can say that obviously business analyst is too broad. There is like, maybe marketing analysts, there's like operational analysts, right? All of them obviously use data, right? But importantly, I think broadly, business analysts in organizations, they need to be able to communicate effectively with different stakeholders within the organization and outside the organization in the broader ecosystem, right? Without understanding what the business requirements are, or rather the customer's needs are and the customer's requirements are, you cannot develop successful products and services, right? So as a business analyst, you have to have good communication skills. That's number one. Okay. And the next question is, if the student interested in fintech area, so they want you to share more about the relationship between the fintech and traditional bank. Are they competitor or partner? Yeah. So what we must say is that fintech here is a field, right? It's a discipline, it's an industry, right? Banks are also part of fintechs. Okay, banks are also fintechs, I must say now, because a lot of banks are becoming digitalized themselves. Okay, so fintech is a very, very broad area. It includes technology, it includes business, it includes process, it includes people, it includes products, so on and so forth, right? So what
what I may rephrase the question a little bit is that there are fintech startups, for example, or there are smaller companies with specific solutions, right? And those solutions may disrupt traditional banks, right? Like peer-to-peer payment transfer, like B2B payment transfer, or digital wallets, or things like that. Okay, now or robo wealth, or insurance wealth, so on and so forth. Now, some say obviously they are competing with banks, right? I like to think that they're just there to challenge at the banks, but it's more importantly that they build things together and they're in partnership, right? So the regulators must work together with banks and must work together with fintechs who are very strong at technology in order to deliver better value for customers. So I don't see them as competitors. I see them as competing partners. Okay. And one more question. If the student wants to have the knowledge about business and technology, should student study Bachelor Information System or Bachelor Data Science and Decision, even double degree, Bachelor of Information System and Bachelor Commerce? Can you explain to students? Yeah, so if you want to have a knowledge of both business and technology, then I strongly recommend business information systems, right? Simply because, as I said, we sit within the business school. So students are constantly interacting with business students, and they're constantly interacting with information system students. Okay, so therefore you know a little bit about both worlds. Now, if you're computer science, doesn't mean that you don't interact with anything from business, right? You could do a Bachelor of Business with Bachelor of IT. That's not an issue, right? But you will need to obviously be prepared for a more technical program. So the Bachelor of IT, so I did a Bachelor of IT, right? Many years ago, and my course is very, very technical. So we learn software engineering, we learn data communications before we do business information systems. Okay, so therefore, if you want to deep dive into technical capabilities, like how do you code, GS, how do you code with Java and all that kind of stuff, right? How to build applications. You can do a Bachelor of IT to complement that with your business information systems. But if you, again, if your focus on your career is to become a business analyst, is to become a data analyst, then information systems is for you. Okay, because you will be focusing more about project management. You'll be focusing more about IT project management, less so about the IT itself. Thank you. Okay. Thank you, Dr. Felix, for a lot of information today. Now we will move to question for our current UNSW student and alumni. Thank you. Thank you. Thank you. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển qua những câu hỏi về trải nghiệm thực tế của du học sinh về ngành học này. Mình xin phép được giới thiệu ở đây có bạn Linh Tô, hiện đang là sinh viên năm 3 tại trường Đại học New South Wales với chuyên ngành kép là marketing và hệ thống thông tin. Linh cũng là nguyên chủ tịch Hội Du học sinh Việt Nam tại trường Đại học New South Wales, Soviet. Cảm ơn Linh đã nhận lời tham gia chương trình ạ. Chào Linh. Em chào chị, chào tất cả mọi người ạ. Rồi, Linh ơi, Linh có thể chia sẻ cho mọi người biết là hiện tại cuộc sống của em tại Sydney như thế nào rồi hả Linh ha? Dạ, hiện tại thì em đang là kỳ cuối của năm thứ 3 và em học hai bằng, đó là Commerce và Information Systems. Vâng. Thì không biết là mọi thứ ở Úc đã trở lại bình thường chưa Linh ha? Dạ vâng, bây giờ ở Úc thì mọi người cuộc sống nó về trở lại bình thường hết rồi ạ. Và kỳ này thì em cũng bắt đầu được quay trở lại trường để học lớp in person rồi. Yeah, vâng, rồi một cái tin cũng khá là vui cho tất cả các bạn học sinh đang chuẩn bị hoặc là đang sắp sửa đến nước Úc ha. Rồi Linh ơi, thì khi mà học về cái lĩnh vực này, ngành học này thì người ta chỉ nghĩ là chỉ có bạn nam mới lựa chọn học thôi. Chị không biết là tại sao Linh lại có một cái quyết định là chọn một cái ngành đặc thù như thế này để học hả Linh ha?
Dạ, chia sẻ với mọi người là thực sự là lúc ở Việt Nam thì em không hề biết gì về ngành này hết, và em cũng chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ học ngành nào mà liên quan tới số hay là lập trình hết, tại vì em vừa sợ toán mà em vừa sợ tin. Nhưng mà khi mà em sang đây học năm nhất Commerce của UNSW á, thì trường yêu cầu sinh viên phải chọn 4 môn tự chọn, là 4 môn đó là 4 môn khởi đầu cho 4 chuyên ngành dưới bằng Commerce, thì trong đó có Information System. Thì sau khi mà em học cái môn đó thì em mới nhận ra là em khá là hứng thú với cái ngành này, tại vì cái môn này nó cho em thấy được là người ta kiểu giao tiếp thông tin với nhau trong một cái hệ thống nó như thế nào, và em được học khá nhiều thứ về kiểu như là vẽ các mô hình để kiểu thông tin mà vận chuyển thông tin trong một hệ thống, hoặc là học về cách là xử lý data để đưa ra một cái thông tin gì đó cho công ty. Thì em thấy là ngành này khá là hay, cho nên là em quyết định theo luôn ngành này luôn. Ờ, vậy thì không biết là trước khi bắt đầu học data thì em có học trước hoặc tìm hiểu trước một số các ngôn ngữ lập trình hay không? Mà theo em á, vậy thì cái việc đó là có cần thiết hay là không? Dạ, thật ra trước khi em học thì em hoàn toàn không biết gì về lập trình hết. Em có nói mọi người là em sợ tin học lắm. Hồi cấp 3 em chỉ học mỗi Pascal thôi mà em chết lên chết xuống. Cho nên là em không nghĩ là em sẽ học lập trình. Cho tới khi em sang đây em học Infosys, thì khi mà chuyển sang hẳn là Bachelor of Information Systems thì các bạn mới được học sâu về lập trình, đó là em học Java. Thì lúc đầu em cũng khá là sợ, nhưng mà thực ra em học cái môn đầu tiên về Java của trường ấy, thì em thấy là cái môn đó nó sắp xếp một cách rất là khoa học và nó rất là dễ hiểu, tại vì nó dạy cho sinh viên từ những cái rất là cơ bản nhất cho nên khó dần lên. Cho nên là với một đứa mà không hề có một background về lập trình như em thì em vẫn học được. Tuy nhiên là với các bạn mà hiện tại đang học cấp 3 hoặc là các bạn chuẩn bị vào đại học ấy, thì nếu các bạn có thời gian thì các bạn cũng nên dành thời gian học trước về lập trình, có thể là Python hoặc là Java. Tại vì khi mà các bạn biết được một ít về tư duy lập trình rồi thì lên đại học nó sẽ dễ thở hơn. Vậy thì đó có phải là lời khuyên về việc trang bị thêm cho những bạn du học sinh sắp phải học lĩnh vực này. Nếu như mà em có một cái lời khuyên nào đó thì ngoài cái việc mà học thêm á, thì có cần trang bị thêm những kiến thức hay là kỹ năng gì không Linh ha? Vâng, em nghĩ là với các bạn mà ví dụ các bạn đang theo dõi buổi ngày hôm nay ấy, thì các bạn cũng được nghe qua thầy nói về cái ngành này nhiều, thì nếu các bạn muốn theo đuổi ngành này thì các bạn có thể tìm hiểu trước mà những cái kỹ năng cứng, những cái technical skill mà cái ngành này cần, thì có thời gian thì các bạn nên học trước như kiểu Python, Java hoặc là SQL. Còn ngoài những cái kỹ năng đó ra thì em nghĩ cái quan trọng nhất đó là các bạn phải có kỹ năng tự học nhiều. Tại vì lên đại học thì đa số là sinh viên sẽ phải tự bơi, thầy cô thì cũng dạy nhưng mà các bạn tự bơi là chủ yếu, cho nên là các bạn nên rèn luyện khả năng tự học để sau này đỡ bị ngợp. Thì chị được biết là Linh đã từng là chủ tịch của Hội Sinh viên Việt Nam tại Đại học New South Wales Soviet nhiệm kỳ 2021. Thì Linh có thể chia sẻ một chút xíu về hội Soviet này là của trường Đại học New South Wales hay là của nhóm sinh viên tự tạo nên ha? Dạ vâng, Soviet thì là hội dành riêng cho du học sinh Việt Nam tại UNSW, và hội này thì được trường công nhận là một hội sinh viên chính thức trực thuộc trường luôn ạ. Vậy thì trường có các hoạt động như thế nào vậy Linh ha? Và để tham gia hội này thì có dễ không Linh? Dạ vâng, hội này thì lúc nào cũng chào đón tất cả các bạn sinh viên Việt Nam hết. Thì hoạt động của hội chủ yếu là tụi em muốn tạo điều kiện để kết nối cho các bạn du học sinh Việt Nam tại trường UNSW nói riêng, với lại là các trường đại học khác trong khu vực bang nói chung, để mọi người có thể giúp đỡ nhau về học tập, đời sống cũng như là việc làm trong suốt thời gian mà mọi người sinh sống và học tập tại Úc. Thì hội tụi em cũng ngoài những cái hoạt động mà vui chơi để các bạn kết bạn làm quen nhau ra, thì tụi em cũng có tổ chức một số những cái gọi là academic event để cho các bạn kết nối với các anh chị cựu sinh viên mà đã thành công trong sự nghiệp rồi. Các bạn sẽ được chỉ dẫn về trong suốt quá trình học tập, cũng như là chia sẻ kinh nghiệm tìm kiếm thực tập hoặc là việc làm cho các bạn sinh viên. Chị nghĩ là nếu như em là con gái mà lại học một cái chuyên ngành nó cũng khá là đặc thù như thế thì chắc chắn là trong cái thời gian mà em học á, em sẽ có những cái khó khăn nhất định. Vậy thì khi mà em
gặp khó khăn trong cái quá trình học tập và sinh sống tại Úc, đặc biệt là ở Sydney á, thì em sẽ tìm đến sự giúp đỡ của ai và như thế nào? Em có thể chia sẻ cho các bạn ở đây được biết để các bạn có thể an tâm hơn, để trong quá trình mà mình chuẩn bị mà mình đi du học thì mình cũng có được những cái sự giúp đỡ từ phía nhà trường hay là những cái cộng đồng sinh viên ở bên đó hay không ạ? Dạ vâng, về vấn đề mà về sinh hoạt hoặc là chỗ ăn, chỗ ở này kia á, thì khi mà em vừa sang thì em nhận được sự giúp đỡ khá là nhiều từ Sovis, đó là hội sinh viên của UNSW ạ. Thì với các bạn mà chuẩn bị sang Sydney hoặc các bạn chuẩn bị nhập học vào trường thì các bạn đều có thể lên cái group riêng của hội để hỏi bất cứ câu hỏi nào, vì hội đều kết nối với tất cả các bạn sinh viên học ở trường, cho nên là bất cứ mọi người cần sự trợ giúp gì thì tất cả các anh chị trên đó đều có thể giúp đỡ. Còn riêng về học tập á, thì em nghĩ là em nhận được sự trợ giúp nhiều nhất là từ các thầy cô ở trường thôi ạ. Tại vì em thấy là sau 3 năm học thì em thấy là tất cả các thầy cô ở trường đều rất là gọi là tận tình với sinh viên. Khi mà em có bất kỳ thắc mắc gì thì em đều có thể gửi mail trực tiếp tới thầy cô để hỏi, hoặc là book một cái consultation riêng với thầy cô. Chỉ cần là các bạn vào lớp các bạn phát biểu nhiều vào cho thầy cô nhớ mặt thì khi nào gửi mail thì thầy cô sẽ rep nhanh hơn thôi ạ. Rồi, ok. Chị rất là cảm ơn Linh về những chia sẻ vô cùng thực tế và xin chúc Linh có thêm nhiều trải nghiệm thú vị cùng Đại học New South Wales nhé. Dạ vâng, em cảm ơn chị. Rồi. Vâng, đó là những chia sẻ của du học sinh đương thời. Vậy còn thực tế thì khi sinh viên tốt nghiệp xong thì mọi thứ có như là mơ hay không? Chúng ta hãy cùng đến với những cái câu hỏi thực tế hơn dành cho anh Hiếu Mai, là cựu du học sinh tốt nghiệp bằng kép chuyên ngành kỹ sư và khoa học máy tính và hiện là CEO và founder của học viện Phoenix Academy tại Úc và Việt Nam. Hiếu ơi, xin chào Hiếu. Xin chào chị. Dạ. Rồi, Dạ, chào Hiếu. Rồi, xin cảm ơn Hiếu đã dành thời gian tham gia chương trình cùng với du học GSE và trường Đại học New South Wales ngày hôm nay. Đào chúng có nó một số... đấy để đi bộ hết mà chúng nó cắt hết rồi. Dạ. Rồi, Đào cũng có một số câu hỏi nhận được từ rất là nhiều các bạn đã đặt câu hỏi đến chương trình. Vậy thì Hiếu ơi, Hiếu có thể chia sẻ một chút xíu về cái kiến thức, bao nhiêu % kiến thức mà mình được học tại trường Đại học New South Wales được áp dụng sau khi Hiếu tốt nghiệp không ạ Hiếu ha? Cảm ơn câu hỏi chị. Thì thật ra thì em cũng tốt nghiệp trường Đại học New South Wales cũng khá là lâu. Thì hiện tại em đang làm software engineer và data engineer cho University of Horizon ở trường Đại học New South Wales luôn. Thì về mặt kiến thức thì có khá là nhiều kiến thức khi mà trường dạy về những cái kiến thức về nền tảng trong ngành computer science. Nhưng mà thì em thấy là cái chính mà em học được từ trường Đại học New South Wales đó là cái khả năng giải quyết vấn đề, một trong những cái kỹ năng rất là quan trọng. Cái thứ hai nữa là cái kỹ năng giao tiếp, tại vì đến cái trình độ của những cái người senior developer thì cái kỹ năng giao tiếp là một trong kỹ năng mà quan trọng nhất của engineer. Thì công ty thì thường họ sẽ looking for những cái người mà có khả năng giao tiếp rất là tốt để làm việc trong những cái đội nhóm trong những dự án khá là lớn, nên thường đó là những cái mà em apply được. Vậy thì Hiếu có thể chia sẻ một chút xíu kinh nghiệm về câu chuyện hành trình tìm kiếm những cái công việc đầu tiên của mình như thế nào ngay sau khi Hiếu tốt nghiệp tại trường New South Wales? Thì cái một số công việc đầu tiên em làm thì từ những cái năm em học đại học á, là em đã bắt đầu tham gia vào những cái tổ chức rồi. Tiếp theo đó là em có apply thẳng vào những cái job mà của trên thị trường luôn, đặc biệt những job part time, full time thì cũng đã từng làm qua trong quá trình đi học. Thì thường thì đa số học sinh của trường sinh viên về trường học New South Wales thì sẽ thường các bạn sẽ đã đi làm trong quá trình đi học rồi, nên thường cái kiến thức mà trong quá trình mà mình học ở trường á, thì
nếu mà bạn nào thật sự mà có sự đam mê và có sự chuẩn bị tốt á, thì nó sẽ là một cái nó dễ hơn cái việc mà mấy bạn đi làm đó. Thì đó là cái mà em có thể chia sẻ được đó. Nói chung là mấy bạn cứ cố gắng là làm sao mà mình ra là mình kiếm job luôn đó. Tại vì cái khi mà mình vừa đi học và mình đi làm á thì cũng là trong cái ngành của mình luôn á, thì nó sẽ dạy cho mình nhiều cái thứ hơn, và lúc đó mình sẽ nhìn thấy được là cái chương trình học nó thực tế hơn. Cái lý do mà em đi làm trong quá trình đi học luôn á là tại vì hầu như á vào trường đại học New South Wales á thì đa số là các bạn, nếu mà bạn local ở trường đại học New South Wales thì đa số là các bạn đã có job ngay từ trong quá trình đi học rồi, nên cái đề thi trong cái trường đại học New South Wales nó khá là sát với cái thực tế đi làm đó. Đôi khi có thể là những cái bài thi cuối kỳ nó là những cái bài interview của những cái công ty đó. Nên đó là một trong những cái điểm mà em thấy khá là hay và thực tế. Nên hầu như mà nếu mà một trong những cái lý do mà tại sao trường đại học New South Wales luôn đứng top đầu về cái khả năng tìm kiếm việc làm của sinh viên sau khi ra trường đó, là tại vì hầu như là cái chương trình học nó đã giống như đi làm rồi. Đó. Mà cái lý do nữa là cái sinh viên trường học New South Wales thì họ là rất là proactive trong cái việc đi làm. Đó. Còn cái việc đi học là hầu như là nó dễ hơn đi làm, nên điểm số họ rất là cao. Cái đó là một trong những cái mà khi bạn qua Úc em học được từ những cái bạn local thì mình lúc đó mình mới bước lên được. Vậy thì sau khi tốt nghiệp, Hiếu có học thêm những kỹ năng sử dụng phần mềm nào khác hoặc là học thêm những chứng chỉ nào khác không Hiếu? Sau khi tốt nghiệp thì về cái mặt cơ bản của ngành công nghệ thông tin và cái ngành tech nói riêng thì có khá là nhiều cái sự thay đổi về công nghệ. Hầu như là em phải một trong những cái điểm của em phải phát triển tiếp nữa là cái communication skill, và cái thứ hai nữa là cái khả năng leadership. Tại vì trong một trong những cái điểm rất quan trọng là khi mà làm trong một cái team hay là một cái đội nhóm thì hầu như những cái dự án nó rất là lớn và có thể nó nhỏ hơn lớn, nhưng mà nếu mà mình thiếu đi những cái interpersonal skill thì mình chỉ tập trung mình hợp tác và tool không thì mình sẽ không thay đổi kịp so với những cái sự thay đổi của ngành công nghệ. Nên hầu như là khi mà mình có trang bị được những cái interpersonal skill thì trong lúc mà mình đi làm là mình học từ nhiều nguồn. Thứ nhất là mình học từ những cái nguồn e-learning online, thứ hai là mình học từ chính những cái đồng nghiệp của mình đó. Tại vì đồng nghiệp mới là cái người mà họ chỉ cho mình nhanh nhất, tại vì trong cùng một khoảng thời gian thì mình không thể nào mà mình vừa đi làm mình có thể học được rất nhiều thứ được. Nên trong quá trình đó là mình cần phải có những cái kỹ năng mềm để mình hòa nhập với lại cái cuộc sống và cái culture ở bên nước Úc thì từ đó thì họ mới chỉ cho mình nhanh được. Vấn đề của mình là làm sao học được nhiều và học được nhanh. Saving time, saving money là một trong những cái bài toán mà mình luôn phải đặt lên hàng đầu. Thì cơ bản ra thì em thấy là mức lương thì nó tăng cũng khá là tương đương với cái kiến thức và cái độ năng lực của mình. Từ khi hiện tại thì cái mức lương của data engineer ở Úc thì nó khoảng đâu là 200.000 một năm. Software engineer hiện tại nó cũng khá là cao, ví dụ trình độ senior của em thì là đã lương tới 150.000. Vậy thì theo như anh thì nếu như mà một bạn sinh viên học ngành Data Analytics trong nước thì các bạn có cái cơ hội nào để làm việc tại các công ty nước ngoài lớn hay không anh? Thật ra thì nếu mà các bạn đã có cái background và có nghiên cứu về một cái nền tảng về data rồi thì một trong những cái điểm tiếp theo mà các bạn cần phải làm đó là các bạn có mình phải trang bị cho các bạn một cái kiến thức về cái domain knowledge về những cái lĩnh vực khác. Tại vì cơ bản data nó là một trong những cái hỗ trợ thì mình phải có thêm những kiến thức về fintech nè, finance, hoặc là kiến thức về một cái lĩnh vực nào đó, thì khi mà mình ứng dụng cái data nó vào nó mới phù hợp được. Ví dụ như bài toán đó nếu các bạn làm ở bên Việt Nam thì nó có thể rất là khác với là cái bài toán họ làm ở bên trường ở bên Úc hoặc là bên những cái nước khác. Rồi, cảm ơn Hiếu về những chia sẻ vô cùng thực tế của anh, và chắc chắn là những chia sẻ của anh sẽ vô cùng hữu ích với các bạn sinh viên đã và đang chuẩn bị lên đường đến Úc, cũng như là chuẩn bị học tập tại trường New South Wales. Rồi, hiện tại thì chúng tôi đang nhận được rất nhiều câu hỏi của các vị phụ huynh cũng như là các bạn học sinh sinh viên dành cho khách mời.
khách mời của chúng ta ngày hôm nay mang đến những thông tin quá là hữu ích phải không ạ? Trước tiên thì chắc là câu hỏi này em xin mời chị Linh Nguyễn, đại diện của tuyển sinh của trường New South Wales giải đáp giúp em ạ. Chị ơi. Đây, Linh đây. Chị ơi, có bạn sinh viên thắc mắc là những ngành học trong lĩnh vực data được các bạn sinh viên Việt Nam lựa chọn nhiều nhất tại trường New South Wales thì có đúng không ạ chị ha? Hiện tại thì có thể nói là trước hết á, là cái lý do mà GSE và GNSW làm cái chương trình ngày hôm nay đó là bởi vì cả GSE và GNSW đều là nhận được rất là nhiều những cái câu hỏi của các bạn nói rằng là rất là muốn học data ở GNSW và đúng thật sự là data thì khi mà học về data á, thì thường á, là Linh sẽ nhận được những cái câu hỏi đó là các bạn muốn là có cái kiến thức về data nhưng mà áp dụng được cho lĩnh vực về kinh doanh, cho nên là khá là nhiều các bạn đang hỏi về cái chương trình Bachelor of Commerce mà học về Business Analytics và thêm một cái chuyên ngành nữa mà các bạn cũng rất là thích đó là FinTech, bởi vì đặc biệt là sau cái thời kỳ mà chúng ta bị lockdown rồi pandemic vì Covid ý, thì có một cái vấn đề đó là chúng ta không có xài tiền mặt nhiều mà chúng ta sử dụng rất là nhiều những cái ứng dụng để thanh toán, nó là cashless payment, thì nó cũng là một trong những cái điểm mà làm cho các bạn có quan tâm nhiều hơn đến lĩnh vực fintech. Và các bạn cũng bắt đầu là tìm hiểu rất là nhiều những cái thông tin về Big Data rồi Bitcoin, có thể là một phần nào đó do ảnh hưởng của Covid mà cái chương trình Bachelor of Information System trở thành một cái chương trình mà các bạn quan tâm rất là nhiều. Và đương nhiên đối với là bậc master thì các bạn cũng có những cái câu hỏi về business analytics và cả về fintech, thì đương nhiên những bạn đó thì sẽ tùy vô cái background mà các bạn có thể là chọn học nó rất là chuyên sâu về mảng về tài chính thì mình cũng có thể học về fintech, hoặc là những cái bạn nào mà muốn có cái tìm hiểu về cái lĩnh vực fintech nhưng mà qua cái bậc thạc sĩ thì mình cũng có thể chọn học ở GNSW. Thì đó là những cái chương trình mà Linh nhận được khá là nhiều những câu hỏi. Nhưng đương nhiên cũng có những bạn là muốn hỏi về học data nhưng lại học trong những cái lĩnh vực khác như là về data science and decision, thì mình cũng có thể là học qua chương trình học ở chương trình bachelor và có cả ở chương trình master nữa. Đương nhiên ở đối với bậc master thì lúc đó chúng ta sẽ cần có background về toán và phải có kiến thức về data. Đó. Còn đối với bậc bachelor thì các bạn là yên tâm là các bạn từ phổ thông là các bạn có thể lên cử nhân. Dạ vâng, cảm ơn phần trả lời của chị Linh. Và câu hỏi tiếp theo có bạn hỏi thầy Felix ạ. Hi Dr. Felix, we have one more question for you. Sure. Are you there? Yep. Yeah. Could you please evaluate the development trend of data in the future and its career opportunity for international students in Australia and around the world? Yeah, thank you for the question. As I said, I think just now, in general, we're starting to see an explosion in data, right? And we're starting to see, therefore, an explosion in the number of jobs that are out there in the market, looking for people with the skill set to analyze that data, right? So if you ask me trajectory, it will still be big over the next 5 to 10 years, driven and propelled by the fact that there's so much digital transformation happening in industry now. There's so much digital transformation happening for government now. So there's just as much jobs in the public sector as well in the private sector for graduates that have those data-related skill sets and technical skill set. We have seen it, we've experienced it across the region. So when you talk about internationally, across the region, having done a lot of work in Asia and many countries, we see that there's a demand, there's huge demand for graduates with those skill set and with very decent paying jobs. I mean, even in Vietnam, which is traditionally a very strong with IT outsourcing companies, you're now starting to see a lot of overseas companies relying on Vietnam to provide them with technology teams, and technology teams are very well paid,
right now in Vietnam. So therefore, I would see the growth is going to be continuous, going to be quite good over the next 5 to 10 years. Thank you for your Thank answer. Và bây giờ mặc dù là chúng tôi cũng nhận được rất là nhiều câu hỏi từ quý phụ huynh cũng như là các bạn sinh viên, nhưng mà do thời lượng có hạn nên bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi cuối cùng. Và chắc là câu này sẽ dành cho chị Linh. Xin mời chị Linh Nguyễn trả lời ạ. Có một bạn sinh viên hỏi em là bạn đã tốt nghiệp cử nhân ngành tài chính và ngân hàng rồi, nhưng mà bây giờ bạn có dự định là học lên thạc sĩ chuyên ngành fintech, thì không biết là bạn có cần phải có các chứng chỉ hay background cơ bản về kỹ thuật hay không, và nếu có thì bạn nên học chứng chỉ nào ạ? Cảm ơn câu hỏi của bạn sinh viên và cảm ơn Đào đã chia sẻ cái câu hỏi đó với lại Linh. Thì với cái background học về tài chính của bạn á, thì bạn có khá là nhiều những cái sự lựa chọn ở GNSW. Thứ nhất là nếu như bạn muốn đi chuyên về tài chính và bạn quan tâm về fintech, thì thứ nhất là bạn không có lo lắng về cái background của mình về cái vấn đề về kỹ thuật hay là những cái chứng chỉ mà bạn cần phải có về cho cái lĩnh vực kỹ thuật của mình. Bởi vì đối với lại cái background về fintech thì bạn sẽ, thứ nhất là nếu như mà bạn học cái chương trình Master of Finance hay là bạn học Master of Financial Analysis, thì hai cái chương trình này là hai chương trình là có cái thời lượng học 1 năm. Thì cái yêu cầu mà bạn có thể chọn cái chương trình này đó là cái thứ nhất là bạn phải có cái background về tài chính. Cho nên đó là bạn chỉ cần cái thứ nhất là bạn thấy là thứ nhất là bạn sẽ cân nhắc xem cái đó là cái chương trình có 1 năm thôi, và cái thứ hai là vì là bạn có cái background về tài chính, vì bạn đang học tài chính ở bậc cử nhân, thì như vậy bạn sẽ rất là thuận lợi khi bạn chọn học cái Master of Finance hay là Financial Analysis này và bạn chọn cái chuyên ngành về fintech. Còn ngoài ra không có yêu cầu những cái qualifications hay là những cái background về kỹ thuật. Còn nếu như mà bạn đang có mong muốn học cái thời lượng, có cái thời lượng học nó rộng lớn hơn, ví dụ như là 1 năm rưỡi hay là 2 năm, và ngoài ra là bạn cũng có muốn tìm hiểu thêm những cái môn, những cái chuyên ngành khác của business nữa, thì là bạn có thể chọn học cái Master of Commerce 1 năm rưỡi hoặc là Master of Commerce Extension là 2 năm. Ở trong hai cái chương trình này cũng có cái chuyên ngành về fintech. Đối với cái chương trình Master of Commerce 1 năm rưỡi thì bạn chọn lĩnh vực fintech thì bạn sẽ làm chỉ có một chuyên ngành trong cái thời gian 1 năm rưỡi. Còn nếu như bạn học cái Master of Commerce Extension 2 năm thì ngoài cái việc là chọn chuyên ngành về fintech, bạn cũng có thể tìm hiểu thêm một chút về business analytics chẳng hạn. Đó, tại vì cái chương trình 2 năm nó cho phép mình được chọn 2 chuyên ngành. Dạ vâng, em cảm ơn câu trả lời của chị Linh. Bổ Linh. sung là đối với cái Master of Commerce thì bạn sẽ không bị yêu cầu về cái background về tài chính, cũng không yêu cầu background về kỹ thuật luôn, cho nên khá là thuận. Dạ, khá là flexible, linh động dành cho các bạn. Dạ, em cảm ơn câu trả lời của chị Linh. Và vì thời lượng chương trình có hạn nên chúng tôi xin phép được dừng phần trả lời câu hỏi tại đây. Riêng các câu hỏi còn lại chúng tôi sẽ giải đáp trực tiếp cho quý phụ huynh cũng như là các bạn học sinh phía sau chương trình. Các bạn có thể để lại câu hỏi tại phần chat box và kèm theo số điện thoại hoặc email, hoặc liên lạc trực tiếp qua số hotline 1900 7211, hoặc là inbox trực tiếp vào trang fanpage tư vấn du học GSE để các tư vấn viên của GSE sẽ có thể liên hệ và giải đáp thêm những thắc mắc của các bạn xung quanh về cơ hội nghề nghiệp và ngành data. Và trước khi đến với phần trò chơi và những phần quà gọi là vô cùng hấp dẫn đến từ trường Đại học New South Wales, thì thay mặt công ty GSE và quý khán giả tham gia chương trình, em xin được gửi lời cảm ơn đến 4 vị khách mời ngày hôm nay đã mang đến rất là nhiều những thông tin bổ ích cho các bạn sinh viên đang còn do dự trong việc lựa chọn ngành nghề học của mình. Và sau ngày hôm nay thì em cũng nghĩ là sẽ có rất là nhiều bạn quyết định lựa chọn ngành data cho tương lai của mình.
Thank you, Dr. Phyllis, Mr. Hilmay, Ms. Linto, and Ms. Linh Nguyễn for joining this seminar today. We highly appreciate all the information that you share with our audience to help them understand about study option in data. Thank you a lot. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với một phần trò chơi nho nhỏ với rất nhiều phần quà dễ thương đến từ trường Đại học New South Wales, như là bình nước nè, áo thun nè, áo mưa nè, ô nè, quạt nè, bút nè, và tất cả đều được tài trợ bởi trường Đại học New South Wales. Đặc biệt, bạn nào mà nộp hồ sơ du học với du học GSE vào trường Đại học New South Wales trong vòng 1 tuần tiếp theo sẽ nhận được ngay một voucher trị giá 200k đó ạ. Mình xin bật mí là các câu hỏi sau đây không hề khó chút nào nhé. Vì vậy mà các bạn hãy cùng nhau tham gia để vinh giải thưởng về đi nào ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái phần trò chơi, đó là Kahoot. Chắc là Kahoot cũng không còn lạ gì đối với các bạn đúng không? Vậy bây giờ các bạn hãy nhanh tay truy cập vào trang kahoot.it, sau đó nhập mã PIN hiển thị trên màn hình của chúng tôi và đặt cho mình một cái tên thật là may mắn để tham gia trò chơi nhé. Rồi. Nào, xin mời mã PIN cùng với rồi, trên trang màn hình chúng tôi đã hiện ra mã PIN. Các bạn hãy truy cập vào trang kahoot.it, sau đó nhập mã PIN 5659680 và đặt cho mình những cái tên thật là may mắn để có thể thắng trò chơi và vinh về những giải thưởng vô cùng hấp dẫn nhé các bạn. Rồi, xin mời các bạn tham gia trò chơi cùng Đại học New South Wales và du học GSE các bạn nhé. 1 bạn, 2 bạn. Vâng, và cũng khá các bạn tham gia rồi đấy ạ. Xin mời bộ phận âm thanh chỉnh âm thanh lên một chút xíu ạ. Nhanh tay các bạn ơi. Chúng tôi thấy có 6 bạn đã login vào rồi ạ. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu trò chơi trong vòng 2 phút nữa nhé các bạn. Các bạn hãy nhanh tay lên nào. Rồi, có 9 bạn rồi, 10 bạn. Chúng ta cố gắng để thêm một chút nữa nhé. Rồi, bây giờ chúng ta có 10 bạn. Không biết có còn ai vào nữa không ạ? Rồi, mình sẽ đếm tới 10 countdown để sau đó chúng ta sẽ bắt đầu trò chơi nha. 'Trường Đại học New South Wales nằm tại thành phố nào của nước Úc? Melbourne, Canberra, Sydney hay có cả 3 campus tại 3 thành phố trên ạ? Quá dễ đấy con nào, chúng ta nhanh tay các bạn ơi. Vâng, và câu trả lời chính
xác là trường Đại học New South Wales nằm tại thành phố Sydney của nước Úc. Và một bạn tên là Kuromi đang dẫn đầu của trò chơi ngày hôm nay sau câu hỏi thứ nhất. Rồi, xin mời câu hỏi tiếp theo ạ. Đại học New South Wales Business School xếp hạng thứ mấy tại nước Úc? Thứ nhất, thứ hai, thứ ba hay thứ tư ạ? Vâng, UNSW Business School hay còn gọi là trường khoa kinh doanh của trường Đại học New South Wales xếp hạng thứ nhất tại nước Úc. Và câu trả lời thứ nhất là câu trả lời chính xác. Hiện nay bạn Billy đã dẫn đầu cuộc đua. Và cố lên các bạn ơi. Xin mời câu hỏi kế tiếp ạ. Câu hỏi thứ ba, chương trình cử nhân bằng cấp double degree tại Đại học New South Wales có thời gian học ít nhất là bao lâu? 3 năm, 4 năm hay 5 năm ạ? Câu trả lời rồi ạ. Vâng, và 10 câu trả lời 3, 2, 1. Và câu trả lời đúng của chúng ta là 4 năm. Chương trình đại học cử nhân bình thường ở Úc là 3 năm. Tuy nhiên nếu như các bạn học double degree thì các bạn sẽ phải học ít nhất là 4 năm. Rồi, xin cảm ơn các câu trả lời của các bạn. Và bây giờ Billy vẫn đứng nhất cuộc đua. Vâng, và cố lên các bạn ơi. Xin mời câu hỏi kế tiếp ạ. Chương trình Bachelor of Information System của trường Đại học New South Wales được tổ chức nào công nhận? Tổ chức Engineer, Australia, Australian Computer Society, CDA Australia và cả ba đáp án trên. Không biết đáp án nào đúng ạ? Hồi nãy chúng ta có được nghe chị Lích đã đề cập đến thông tin là chương trình Bachelor of Information System của trường Đại học New South Wales được tổ chức Australian Computer Society công nhận. Vâng, không biết là ai đang ở vị trí top đầu ạ? Bạn có cái tên rất dễ thương là Jan Blake đang dẫn đầu cuộc đua. Cố lên bạn Billy ơi. Câu hỏi kế tiếp. Yêu cầu của học bổng International Student Award giá trị 15% một năm là gì? Thứ nhất, A. Nộp online scholarship application. B. Viết bài luận personal statement càng dài càng tốt. Hay là C. Nộp bài luận 500 từ và có thư mời nhập học không điều kiện. D. Trả đáp án A và C chính là đáp án nào đúng ạ? Vâng, và câu trả lời chính xác là C. Đối với yêu cầu học bổng International Student Award giá trị 15% một năm thì các bạn chỉ cần nộp bài tự luận dài 500 từ và có thư mời nhập học không điều kiện, full offer là được ạ. Và bạn Jamley vẫn dẫn đầu cuộc đua của chúng ta ngày hôm nay. Và xin mời câu hỏi kế tiếp ạ. Và câu hỏi cuối cùng, du học GSE có phải là đại diện tuyển sinh chính thức của trường New South Wales tại Việt Nam là đúng hay là sai? Quá dễ, chúng ta đã đề cập trong một chương trình cũng như là phần trả lời câu hỏi. Vâng, và đáp án là chính xác. Du học GSE là đại diện tuyển sinh chính thức của trường New South Wales tại Việt Nam. Vâng, và bây giờ chúng ta hãy xem kết quả ai dẫn đầu cuộc đua nhỉ? Vị trí số 3 là một bạn tên là Alice. Vị trí số 2 là bạn Billy và vị trí top đầu là bạn Jason. Xin mời ba bạn hãy chụp lại kết quả màn hình và inbox vào trang fanpage của du học GSE để du học GSE có thể liên hệ với các bạn để trao những phần quà có
Vâng, chúc mừng ba bạn và một lần nữa xin cảm ơn các bạn sinh viên và quý phụ huynh đã mán lại tham gia hội thảo trực tuyến được tổ chức bởi Du học GSE và trường Đại học New South Wales ngày hôm nay. Chúc các bạn sẽ tìm được cho mình một lộ trình du học và định hướng nghề nghiệp phù hợp với bản thân các bạn nhé. Và xin chào, hẹn gặp lại.